chào. Tái chế lại cái 10 lít nha, cộng cái cuối nha. Rồi bà con thu gửi nha. Bà con làm cho tôi nha. Trồng còn nữa là ta tưới như là thừa là nó xuống đây nha bà con nha, thừa là nó xuống đây nó làm nước dự trữ vài ngày ta lấy tưới một lần cũng được, vì nước nó nằm dưới đây là dễ mà ra là giờ đang nhũa là chưa xuống đó được đâu, khi nào nó lớn cây thì dễ nó mới đâm sâu. Chào đồng bào có luôn nha. Đây nó trồng cà muối này, cà muối rồi nó muối rồi nó dốc rồi nó tay, bà con thường phải cắt bớt lá thì quả này nó được 1 tháng rồi này, lúc trồng giờ là 1 tháng là quả nhiều cái này nha. Đấy, bà con thấy không? Còn cà chua muối ra đây. Bên này bà con thấy không? Quá không. Cắt bớt ra cái cành dưới thì để cho nó đấy, con thấy không? Quả nha, quả rất là nhanh nha, mà có cái thùng 5 lít thôi nha. Đây là cái chai
dầu anh nhé, họ bánh đi nhé. Lấy về để tận dụng là trên đất mà dưới nước này. Rồi nó trồng cả hành nữa này. Đây hành đây. Này, bà con không phải tưới hàng ngày nữa nhé. Người ta mỗi ngày ta tưới 2-3 lần. Chào bà con nhá, nay là hạt chua 2 tháng nhá, hạt chua lồn nhá. Bà con thử ở đây. Này đừng tôi hoạch chua lồn nhá. Mọi người gọi tôi đấy này, là tôi hoạch này. Đấy, chùm này. Đấy, mà con thấy qua giờ này đã chùm luôn nhá. Đấy,
đây bà con nha, cắt con nái này mà được một rổ này, 2-3 cân này. Còn mang nghe đây, lá gan hết đây ra chín là được. Đây, để cho ăn nha, con xem đây.